Kính chào quý Phật tử hữu duyên. Chào mừng quý vị đến với kênh Tâm Niệm Sống, nơi nuôi dưỡng tâm an, gieo trồng chánh niệm giữa đời sống bộn bề. Kênh là không gian nhẹ nhàng để cùng lắng nghe lời Phật dạy, chiêm nghiệm nhân quả, thực tập tỉnh thức qua từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng việc làm hàng ngày. Nguyện đem những giá trị chân thật, giản dị và sâu lắng giúp quý Phật tử tìm về sự bình an nội tâm, sống thiện lành, hiểu mình, hiểu đời và từng bước chuyển hóa khổ đau trên con đường tu học. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc. Đời mỗi người đều có hai con đường. Một, dùng tâm trải nghiệm gọi là ước mơ. Hai, dùng chân bước đi gọi là hiện thực. Nếu tâm cảm nhận không kịp, hiện thực sẽ nhạt nhòa. Chân bước đi quá chậm, mộng ước sẽ bay xa. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc muốn làm và yêu những gì mình muốn. Đời người chính vì quá kỳ vọng nên mới thất vọng, mong ước xa vời nên mới tiêu tan, chất chứa quá nhiều nên khó lòng bộc bạch. Cũng đừng vì cái lợi trước mắt mà đánh mất tương lai lâu dài. Nên nhớ những gì có được nhờ vào sự hy sinh của kẻ khác thì không bao giờ bền vững. Đời người rất ngắn ngủi, không có thời gian cho việc tiếc nuối. Đừng quá bận lòng với những người hoặc việc khiến mình phiền muộn, dù chỉ là một phút. Nếu chưa có kết quả cuối cùng, hãy mỉm cười và mạnh chân tiến về phía trước. Nhân thế gập ghềnh, nhớ tặng người bên cạnh chút ấm áp. Mưa gió cuộc đời, hãy dành cho mình chút lạc quan. Nếu biết cách yêu đời, khéo dung hòa mọi thứ, thì dần dần niềm vui và hạnh phúc sẽ lan tỏa ra xa. Đời người không phải cuộc chạy đua, mà chính là chuyến du lịch. Cuộc đua quan trọng ở đích đến, còn chuyện rong chơi cần quan tâm đến phong cảnh bên đường. Tâm trạng tốt thì cảnh vật theo đó cũng sẽ đẹp hơn. Nếu có lúc bạn thấy lòng trống trải, nên hiểu rằng đó là lẽ tự nhiên. Tay chân còn có khi sao thừa thải, vũ trụ còn bao khoảng trống vô biên. Nếu có khi thấy lòng buồn xa vắng, lệ u hoài sau một cuộc chia phôi, hãy vui lên vì sau đó cuộc đời sẽ lật sách sang trang hồn giấy mới. Nếu bạn cứ quay cuồng quen sống vội, theo dòng đời hối hả bước chông chênh, sẽ yêu sao sáng chủ nhật trong lành, mở khung cửa ngắm bình minh tỏa nắng. Khi bản chất dòng đời không phẳng lặng, thì bao điều cay đắng hãy cho qua, và nhận ra hiện tại chính là món quà. Ngồi thanh thản hiên nhà, nghe chim hót. Hãy kể ra xem, đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình, để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường
đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kìm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu, hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua. Cần gửi chút yêu thương để tình người ấm lại, cần đôi phút khờ dại để lòng mình vô ưu, cần trải chút tâm từ để chan hòa cuộc sống, cần lặng dừng sao động để cảm nhận bình yên, cần về với thiên nhiên để nghe hồn tươi mát, cần sống đời mộc mạc để tâm tình thanh cao, cần biết tặng biết trao để đời không vô vị, cần đối xử tế nhị để ta người thăng hoa, cần dung thứ bỏ qua để mai kia còn gặp, cần biết sống tự lập để trưởng thành vươn lên, cần chân cứng đá mềm để bước cùng gian khó, cần đôi khi bày tỏ để thôi niềm cách ngăn, cần biết Phật Pháp Tăng để tâm đăng tỏ ràng, cần lấy thiện làm bàn để lối về an vui, cần biết tiến biết lùi trên con đường danh lợi, cần biết luôn làm mới tháng ngày hạnh phúc hơn, cần biết sống tri ân để vẹn câu tình nghĩa, cần nếm mùi dâu bể để quay về giác tâm. Tâm ta như thế nào, đời mình là thế ấy. Vậy cần nên gieo cấy những hạt mầm an vui. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Nhân sinh đông đúc, hồng trần đầy thị phi. Người đi lướt qua nhau nhiều vô kể. Trong triệu triệu sát na là có đôi lần tương ngộ. Trong vài lần tương ngộ hiếm hoi, được đôi lần một đoạn đường sinh tử đi bên cạnh nhau. Trong một vài lần ở cạnh nhau ấy, chắc gì tìm được người vì nhau mà thấu hiểu. Bởi thế, người trong nhân gian ngước mắt lên trời xanh, cúi đầu nhìn đại địa, cảm thán hỏi cùng trăng sao tuế nguyệt:
quen biết đầy thiên hạ, tri kỷ được mấy người. Nếu ai đó trong đời này gặp được người hiểu mình, coi như người đó quá ư may mắn. Bể khổ sinh tử mênh mông không chốn tận cùng, ký ức buồn thương của kiếp người chất chồng dài theo năm tháng. Chúng ta cần một người thấu hiểu lắng nghe để đi qua những ngày tháng nặng nhọc trên cõi trần ai. Lắng nghe được bằng cả thấu hiểu và yêu thương không làm được gì to tát lớn lao, nhưng cũng khiến nỗi khổ niềm đau vơi đi rất nhiều. Vì thế nên trong Phật giáo Đại Thừa có hình tượng một vị Bồ Tát lắng nghe sâu với tình thương cho chúng sanh bớt khổ. Người có thể mang đến hạnh phúc và làm cho người bớt khổ đích thị là một bậc đại nhân hiếm gặp trong chốn ta bà. Và nếu có lòng, ai cũng có thể trở thành những bậc đại nhân vì cuộc đời mà biểu hiện. Người ta chỉ làm tổn thương nhau vì người ta chưa thấu hiểu. Nếu đôi mắt nhân sinh có thể nhìn thấu tâm can, thấu tận ngọn nguồn của những ký ức khổ đau của vô lượng kiếp luân hồi mà một người phải chịu đựng, thì họ sẽ chẳng thể nào đành lòng chất lên đầu của kẻ khác một chút khổ đau nào thêm nữa. Người gây ra khổ đau cho kẻ khác là chính là những người đã hoặc đang ôm trong mình những dày vò, thương tích, tổn thương. Một người sống có nhiều hạnh phúc bình an thì trong tim không thể chứa đựng quá nhiều khổ đau đến vậy. Thấy được điều này để biết rằng người gây ra khổ đau cũng là nạn nhân của những đau khổ. Họ thiếu một chút phước duyên để thực tập làm thăng hoa những khổ đau và biến khổ đau thành tình thương và trí tuệ cho mình. Một người chưa dễ thương, một người có quá nhiều sân hận, cần rất nhiều sự bao dung, tình thương và sự thấu hiểu của kẻ khác. Tiếc thay, vì chưa thấu hiểu nên khi bị ai đó làm đau, người ta lại ném khổ đau nhiều hơn trở lại kẻ làm đau mình. Và cứ thế, nỗi khổ niềm đau ngày một thêm sâu, không hồi kết. Người có trí tuệ sâu và có tình thương lớn là người đủ dũng khí ôm nhận những nỗi đau của mình mà không phản kháng hay làm vung vãi nỗi đau của mình lên kẻ khác. Ngọn lửa khổ đau khi chạm tới những người này, chúng phải dừng lại và hóa thành những cơn gió làn mây, vụt thoát lên trên chân trời tự do, cao rộng ngàn đời, để trên mặt đất chỉ còn lại bình an và những cánh hoa vàng lặng lẽ rơi, gối đầu không mộng mị. Nếu một ngày ai đó gửi cho mình một gói quà chứa đầy khổ đau nước mắt, hãy cứ an nhiên trong lành mà mở nỗi đau khổ ấy ra xem, mỉm cười và gói ghém lại cẩn thận rồi cất vào đâu đó. Cũng đừng bận tâm hay trách móc người gửi tặng mình. Không sao đâu, chỉ là người ta chưa thấu hiểu. Những người trẻ bây giờ thích nói những câu như chào ngày mới, chào đầu tuần, chào tháng 10, chào tháng 11, chào tháng 5 rực rỡ. Có người chào năm mới, có người chào mùa hạ xanh thắm, chào mùa thu vạn rực. Có người chào nỗi buồn không danh phận, hay chào nỗi cô đơn đang trói chặt tâm hồn. Nhưng vẫn ít thấy ai chào phút giây hiện tại, bây giờ. Điều đó chứng tỏ chúng ta chưa có khả năng sống ở hiện tại với trọn vẹn sự có mặt của thân và tâm mình. Đối diện và sống với thực tại quả thực là một việc làm không mấy đơn giản, không chút dễ dàng, nếu không nói đòi hỏi một nền tảng định tâm vững chắc, một sự kiên trì bền bỉ theo đuổi phương pháp thực tập chân chính để phát triển phẩm chất nội tâm mình. Do thiếu sự huân tập định tâm nên đa phần chúng ta có xu hướng sống ở hiện tại mà lạc giữa hiện tại. Nếu không bị kéo về quá khứ thì lại trôi lạc đến tương lai, ràng buộc trong những dự định hoặc những việc vặt vãnh của đời người, không gì khác ngoài tiền tài, sắc dục, danh vọng, ăn uống, ngủ nghỉ, giải trí, mua vui. Trong triệu triệu tư tưởng sinh khởi mỗi ngày, có bao nhiêu tư tưởng là bất thiện, bao nhiêu tư tưởng không cần thiết, và tư tưởng thiện chiếm số lượng ít ỏi bao nhiêu. Những tư tưởng sinh khởi trong tâm dù do mình chủ động
hay không chủ động tác ý thì vẫn mang một dấu ấn riêng đậm nét của mỗi người. Mỗi tư tưởng lại mang về một dạng thức năng lượng tương đồng với một cảnh giới phù hợp tần số mà nó biểu hiện. Một tư tưởng tình thương cao thượng bao dung chắc chắn sẽ khiến bệ phóng và điểm tiếp nhận nguồn năng lượng đạt một trạng thái quân bình, an lạc và hạnh phúc. Trái lại, tư tưởng sân giận, tham lam, ích kỷ và ác tâm sẽ kiến tạo một luồng từ trường nóng bức, ngột ngạt và nặng nề bao quanh người phát ra và người tiếp nhận những tư tưởng đó. Người thương, đừng than trách số phận sao lại đặt lên vai ta quá nhiều khổ đau, khó khăn, chướng ngại. Suy cho cùng, khổ đau, khó khăn, chướng ngại, nghịch cảnh cũng như mũi tên do chính chúng ta bắn ra, du hành một vòng rồi quay ngược trở lại bắn trúng vào chính bản thân mình. Nếu thứ mình phát ra không phải là mũi tên mà là một bông hoa thì cái quay trở lại nhất định là đóa hoa, chứ không thể là cung tên hay giáo mát. Bình yên không thể cầu xin, ban cho hay kiếm tìm ở một nơi nào khác. Bình yên bắt đầu trong từng tâm niệm nhỏ nhoi của mỗi con người. Kho tàng tuệ giác của Đức Phật đồ sộ to lớn. Nếu như không có đủ thời giờ để học và hành thì chỉ cần ghi nhớ một điều duy nhất: giữ tâm ý trong sạch. Khi tâm ý trong sạch, ý niệm bình yên, lời nói và việc làm tự nhiên đoan chính. Bình an không xa, bình yên ở ngay đây, ngay hiện tại bây giờ. Bình yên trong từng ý niệm. Bao nhiêu mưa đổ bên trời để hồn sa mạc xanh ngời cỏ cây. Bao nhiêu là những áng mây cho đời bóng mát giữa ngày hạ say. Bao nhiêu là giọt nắng vàng thắp cho màu mắt đã tàn nỗi vui. Bao nhiêu tiếng nấc ngậm ngùi để ta khôn lớn hiểu đời biển dâu. Bao nhiêu là những đêm thâu để người quên một mối sầu tơ vương. Bao lâu sống biết yêu thương để bù lấp nỗi vô thường bỗng nhiên. Bao nhiêu câu nói lời khuyên để môi nở nụ cười hiền thứ tha. Bao nhiêu ngày tháng cách xa để mình trân trọng món quà hôm nay. Bao nhiêu chua xót đổi thay để lòng vẫn cứ đong đầy yêu thương. Bao nhiêu sớm nắng chiều sương theo đời cơm áo mà thương mẹ già. Bao nhiêu là bóng chiều tà để ân cần một tách trà hiếu nhi. Bao nhiêu ngày tháng qua đi mở lòng hay khép bờ mi hững hờ. Bao nhiêu câu hỏi xa mờ đều trông chờ tại bến bờ tự tâm. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối,
mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Càng cố gắng càng may mắn. Cuộc sống dù tàn khốc đến đâu, bạn cũng hãy cứ kiên trì, vì nỗ lực bao nhiêu sẽ đạt được thành công bấy nhiêu. Khi thời gian qua đi, nhìn lại cuộc hành trình sẽ thấy trong biển người mênh mông, mỗi một cuộc hội ngộ đều là một nhân duyên tốt đẹp. Đời người không có chướng ngại nào là không thể vượt qua. Mỗi người đều có những niềm vui và nỗi buồn cần chuyển hóa, những hạnh phúc và buồn đau cần đối diện. Sanh là chuyện đã rồi, sống là mình phải chọn. Bất luận cuộc sống hiện tại có bao nhiêu điều tồi tệ, cũng cần dũng cảm đối mặt. Đừng nghĩ chuyện lẩn tránh, càng không nên nguyền rủa oán than. Rất nhiều thứ tốt đẹp đều đến từ sự chờ đợi, không phải do giành giật. Nên có lòng nhẫn nại nếu không muốn lỗi hẹn với hạnh phúc. Hãy tận hưởng mọi việc lớn nhỏ phát sinh trong cuộc sống, vì ngày mai khi nghĩ lại, bạn sẽ nhận ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Rất nhiều việc phải đợi đến khi trở thành hồi ức, mình mới ý thức được giá trị mà chúng mang theo. Nếu thật sự có duyên thì thời gian hay khoảng cách đều không phải vấn đề. Còn đã vô duyên thì dù có gặp rồi cũng mỗi người một hướng. Có lẽ một người cần đi qua rất nhiều đoạn đường, trải nghiệm nhiều vinh hoa và bao nỗi vất vả mới có thể trưởng thành. Ai trong lòng cũng từng gánh chịu ít nhiều nỗi đau khác nhau. Không phải vì đã qua nên không còn cảm giác, mà bởi họ biết có nói ra cũng không giải quyết được gì, chỉ làm bản thân yếu đuối hơn mà thôi. Lúc nhỏ cho rằng chảy máu là việc rất kinh khủng, nên bất luận đau hay không cũng bật khóc trước tiên rồi tính tiếp. Lớn lên rồi mới hiểu, rất nhiều khi nước mắt rơi còn thấy đau hơn nhiều so với chuyện chảy máu. Thật ra trên đời này, ngoài sanh tử ra, tất cả đều là chuyện nhỏ. Bắt đầu từ hôm nay, bất luận gặp phải chuyện phiền phức gì, cũng đừng dằn vặt bản thân. Dù tiếp nhận bao nhiêu điều tồi tệ, cũng không nên cảm thấy bi thương, vì dù sao cũng còn có ngày mai. Hôm nay chỉ là sự chuyển tiếp. Làm người, chỉ số thông minh cao hay thấp, năng lực giao tiếp giỏi hay dở không quan trọng, nhưng tính cách nhất định phải có. Nói rõ hơn, bạn có thể không quá thông minh, giao tiếp không tinh tế lắm, nhưng nhất định phải có ý chí. Nếu gặp chút trắc trở đã đứng không vững, một lời ác ý cũng khiến bạn bất an. Vừa nghe ai ghét mình liền cảm thấy chán nản, là do tính cách còn quá non nớt. Hãy nhớ lấy câu nói, càng cố gắng sẽ càng may mắn. Bạn hãy sửa đổi những nông nổi, khắc phục sự lười biếng, bỏ đi những nghi ngờ vụn vặt, vượt qua các cám dỗ đời thường, đầu tư tâm huyết vào việc cần thiết.
và hãy để tinh thần yên tĩnh để làm tốt việc cần làm. Sau những nỗ lực hết sức, bạn sẽ nhận ra bản thân ưu tú hơn mình nghĩ rất nhiều. Người trong thiên hạ lấy mốc 100 năm là hạn định, nhưng mức trung bình của một đời người vào khoảng 70-80 năm. Tới lúc ấy rồi thì ai cũng đến đi theo lẽ đời hư ảo. Thời hoa niên tung bay khắp năm châu bốn bể, học hỏi, đào luyện bản thân và khám phá thế gian nhiều biến động, nhưng cũng rất tươi tắn lạ kỳ. Đến lúc trung niên bắt đầu học cách dừng lại, chiêm nghiệm lẽ vi diệu của cuộc đời, nội tâm hướng vào trong và bắt đầu sống hòa hợp với vũ trụ, nhân sinh. Lão niên bắt đầu rệu rạo, sinh mạng như lá mùa thu, xác xơ và lung lay trước gió, chỉ chờ ngày nhân duyên sinh mệnh chấm dứt, lại trở về cội nguồn đất mẹ, theo vòng quay sinh diệt của đất trời mà luân hồi trong muôn ngàn biểu hiện có, không. Tâm thái lúc giờ đây đã học được cách dần buông bỏ mong cầu. Đôi bàn tay bắt đầu biết cho đi những gì đã từng chấp thủ. Vào lúc 7, 8, 90 ấy, trên đầu già thật rồi, vô thường lão tử không còn gửi thư thăm hỏi mà đã đến ôm sát cạnh bên. Hãy thử ngẫm vào giây phút ra đi ấy, những người ta đã yêu thương, những ai đã từng thù hận, những điều trân quý, những thứ phấn đấu cả đời đạt được, rồi có nghĩa lý gì không? Đứng một bên bất lực mà nhìn lại xác thân tứ đại của mình đang nằm lạnh lùng kia, cùng những người quen biết vây quanh, từ sâu trong tâm khảm họ đang khóc thương hay trách móc. Vào phút giây ấy, thứ mà người ta nhớ đến nhau nhất là gì nếu không là sự tử tế? Một đời duyên phận, năm tháng bình yên, hạnh phúc sẽ chia cùng nhau trên một đoạn đường ân nghĩa. Nếu ai đó khóc thương cho sự ra đi của mình, thì ít nhất với họ mình đã sống tốt đẹp. Giá trị cả đời người đong đo bằng những điều mà người ta đã làm cho người khác và sự cống hiến dành cho cuộc đời này. Ta đã làm gì để giúp đỡ và cứu vớt được cho ai? Hay chỉ là mang đến khổ đau, bức bách và ác cảm cho kẻ khác? Có những người tuy đang sống giữa cuộc đời này, nhưng khi ai đó chỉ nghe đến tên thôi đã người giật mình sợ hãi, thấy dáng hình tim họ lập tức nhói đau. Để cho đến cơ sự này, đến đi của ta cũng chẳng còn ý nghĩa. Mấy mươi năm chỉ là tồn tại, chứ chưa thực sự sống đúng nghĩa sinh mệnh con người. Ra đi, dù là trong tình thương thanh thản hay trong sự hối tiếc dày vò, tất cả tùy thuộc vào nhân sinh đối đãi, phương cách mà người ta chọn lựa thương nhau. Một đời sống tận tụy dâng tặng yêu thương, sự tiếp nối bao giờ cũng lấp lánh và sáng ngời, dù có đi đến cõi giới nào chăng nữa. Bình yên đến trong mỗi sớm mai, an lành đi trong từng chiều tối. Vén rèm châu, nhìn những hạt mưa lăn dài bên khung cửa sổ. Từng hồi gió vần vũ mang theo rét mướt của cái lạnh núi rừng đang cố tỏ ra mạnh mẽ. Cây cối rủ rượi trong cơn giông, nhưng khi đưa mắt ra đằng xa nhìn về vách núi, một đóa hoa dại vẫn bình thản xòe những cánh hoa li ti, hứng những hạt mưa bay. Mặt cuồng phong vẫn gầm rú bên bầu trời đen tối. Ngồi bên tách trà, ngắm đóa hoa dại trong cơn mưa, lòng chưa bao giờ bình an đến thế. Bình an vốn không thể tìm ở một nơi thanh vắng yên bình, mà chính tại lòng mình có thể an nhiên bất động trước sóng ba đào, giông bão. Cái gì đến ắt phải đến, điều gì xảy ra nên phải xảy ra. Chỉ là đúng thời điểm nhân duyên hội tụ thì quả tự kết thành, dù muốn dù không cũng chẳng thể nào thay đổi được. Bước qua những tháng ngày không bình yên chỉ có thể bằng con tim bao dung chấp nhận. Tâm thái điềm tĩnh mới có thể nhận ra được
chẳng có gì là tồn tại mãi mãi lâu dài, dù đó là hạnh phúc hay khổ đau đi nữa. Sống chỉ có thể làm lay động mặt hồ, nhưng không thể khuấy động nước trong lòng sông. Người có nội tâm nông cạn dễ bị dao động và tổn thương trước khổ đau nghịch cảnh. Khí chất hơn nhau ở sự bình thản, khả năng bất động trước khổ đau nghịch cảnh đến với mình. Cái gì hướng vào trong, kết tụ thì cô đặc và vững chãi lâu bền. Cái gì hướng ra bên ngoài thì không an tình, giãn nở, tán loạn và bấp bênh. Hành trình của hạnh phúc và bình an cũng thế. Đó là hành trình trở về, hướng nội và đi tới tận cùng cốt lõi của tâm, để tìm ra đâu là bản chất của sinh diệt, đâu mới là hạnh phúc chân thực của mình. Đâu đó trên cõi đời này có những chốn về không suy tư, đã bị cỏ hoa che khuất lối. Vén rèm châu, hứng hạt mưa rơi, nhấp ngụm trà, thở vào lại thở ra. Này người thương, hạnh phúc và bình an có chạm tới được chăng? Hãy kể tôi nghe với. Có 3 anh công nhân đang làm việc ở công trường xây dựng một tòa nhà, thì có một người đến đứng xem. Anh công nhân thứ nhất quần áo lấm lem, người ngợm mồ hôi nhễ nhại, mặt mày không được vui vẻ. Người đang đứng xem ấy hỏi: "Anh đang làm gì thế?" Anh công nhân ấy đáp: "Tôi đang xếp gạch." Anh công nhân thứ hai cũng thế. Người ấy lại hỏi: "Anh đang làm gì thế?" Anh công nhân này đáp: "Tôi đang kiếm cơm, $20 một ngày." Anh công nhân thứ ba quần áo cũng lấm lem, người ngợm cũng mồ hôi nhễ nhại, nhưng mặt mày rạng rỡ, phấn khởi. Anh ta cũng chăm chỉ làm việc như hai anh kia, nhưng với anh, công việc xem ra không quá nặng nề và áp lực như đối với hai anh kia. Người ấy lại hỏi anh công nhân thứ ba: "Anh đang làm gì thế?" Anh này đáp: Tôi đang xây một ngôi thánh đường." Vậy bài học ở đây là gì? Hãy nhìn công việc từ góc độ của mục đích, chứ không phải là những hoạt động chúng ta đang làm. Với bất kể những gì bạn có thể làm được hoặc mơ ước làm được, bạn hãy khởi sự đi. Tài năng, sức mạnh và phép màu luôn đứng về phía những ai dám nghĩ, dám làm. Thông thường, người có mục tiêu thì lo phấn đấu. Kẻ không có phương hướng chỉ thích vui chơi, vì họ không biết phải đi về đâu. Người có mục tiêu thì luôn biết ơn. Kẻ không phương hướng chỉ mãi oán trách, vì họ cảm thấy cả thế giới không tốt với mình. Người có mục tiêu thì sống tỉnh táo. Kẻ không có phương hướng chỉ thích ngủ vùi, vì có thức dậy cũng không biết phải làm gì. Hãy cho cuộc sống một ước mơ, cho ước mơ một con đường, cho con đường một phương hướng. Dù bị ngã cũng tìm cách đứng dậy, lỡ bị thương thì tìm phương trị liệu. Cuộc sống chỉ có hành động mới đem lại kết quả. Không có chuyện ngồi chơi mà huy hoàng tự đến. Than trách là một dạng của nhu nhược. Cố gắng mới là thái độ nên có trong cuộc sống, là biểu hiện chắc chắn của thực lực. Bạn muốn mình là một kẻ nhu nhược hay là một người có thực lực? Một chàng trai quyết định hiện thực hóa giấc mơ của mình, nhưng anh ta không đủ mạnh mẽ để thực hiện điều đó. Anh ta đến bên mẹ: "Mẹ ơi, giúp con với." "Con trai, mẹ sẵn sàng giúp con, nhưng mẹ không có điều đó. Mọi thứ mẹ có, mẹ đã trao cho con rồi." Chàng trai đến gặp một nhà thông thái: "Thưa ngài, hãy chỉ tôi ở đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh." "Người ta bảo trên ngọn Everest ấy. Ta đã tới và không tìm thấy gì ngoài những cơn gió tuyết lạnh. Và khi ta trở về, thời gian đã mất thì không lấy lại được." Chàng trai đi hỏi một ẩn sĩ: "Thưa ngài, ngài hãy chỉ cho tôi nơi đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh để biến giấc mơ của mình thành hiện thực."
ở trong lời nguyện cầu của con trai à. Và nếu giấc mơ của con không có thật, thì tự khắc con sẽ hiểu ra và tìm thấy sự bình yên trong lời nguyện cầu. Chàng trai đi hỏi rất nhiều người nữa, nhưng kết quả của hành trình đi tìm sức mạnh vẫn chỉ là sự hoang mang. Tại sao cháu có vẻ lo lắng vậy? Một ông lão đi ngang qua hỏi chàng trai. Dạ, cháu có một giấc mơ ông ạ. Nhưng cháu không biết lấy đâu ra sức mạnh để thực hiện giấc mơ ấy. Cháu đã hỏi khắp nơi, từ đỉnh Everest cho tới địa ngục, nhưng không ai có thể giúp cháu. Không ai hả? Ông lão nháy mắt. Vậy cháu đã hỏi bản thân mình chưa? Khi đời ta chông chênh. Đối với bạn, điều gì là quan trọng trong cuộc sống này? Hay nói cách khác, hiện tại điều gì làm bạn cảm thấy cuộc sống của mình thật ý nghĩa? Tôi biết chắc chắn rằng sẽ có rất nhiều đáp án khác nhau. Cuộc sống của mỗi chúng ta đều có những xuất phát điểm khác nhau. Không thể so sánh, càng không thể quy đồng ai ai cũng như nhau. Có người coi trọng vật chất tiền bạc. Những thứ đó vì rất khó khăn mới có thể có được, đôi khi còn phải đánh đổi cả máu mới có thể có được, thì quý trọng là lẽ hiển nhiên. Có người coi trọng sở thích, đam mê của mình. Nhiều người từ bỏ tất cả mọi thứ để làm những gì mình thích, mình cho là đúng. Thế nên cả cuộc sống của họ chỉ nghĩ đến những điều đó. Sống cho hoài bão, ước mơ, lý tưởng của cá nhân mình chẳng có gì là sai. Có người vì một căn nhà nhỏ bé xinh xinh vùng ngoại ô, cuộc sống yên tĩnh vô cùng mà đánh đổi tất cả chỉ để có được nó. Mỗi người sẽ có những sự lựa chọn khác nhau, nhưng đằng sau tất cả những lựa chọn đó, đối với tôi, niềm tin mà người khác dành cho tôi lại là câu trả lời mà tôi muốn nói ngay lúc này, ngay tại thời điểm này. Đã có rất nhiều lần trong cuộc đời tôi đánh mất đi nhiều thứ. Gia đình đổ vỡ, tình yêu tan vỡ trong phút chốc, nợ nần đến mức gần như làm tôi tuyệt vọng. Tôi không còn một chút sức lực để có thể tự đứng dậy trước những khủng hoảng đến liên tiếp như thế. Có nhiều người quay lưng lại với tôi. Họ hạn chế nói chuyện với tôi, không còn thân thiết như trước kia nữa. Đúng vậy, chẳng mấy người dành thời gian quý giá của mình để an ủi động viên một người đã mất đi tất cả, đã không còn gì trong tay và mang một khoản nợ khá lớn. Có lẽ họ sợ liên lụy hơn là mất thời gian dành cho tôi. Có lẽ họ sợ sự nhờ vả của tôi hơn là chia sẻ để giúp tôi được an lòng. Cứ như thế, họ dần dần rời khỏi cuộc sống của tôi một cách nhẹ nhàng và chẳng có một lời phân trần. Nhưng tôi mới nhận ra, khó khăn không có gì đáng sợ. Khó khăn cũng giống như một bài toán, giúp cho chúng ta có được cho mình những đáp án mà chúng ta chưa thể trả lời trước đó. May mắn thay, những người rời bỏ tôi lúc đó chỉ là một phần nhỏ mà thôi. Anh chị và bạn bè vẫn ở cạnh tôi, nhất là mẹ. Nếu ngay thời điểm bạn khó khăn nhất trong cuộc đời, có một ai đó vẫn bên cạnh bạn, thì nhất định bạn phải biết quý trọng. Niềm tin là một thứ vô hình, không ai trông thấy được và cũng không thể làm ra được nó. Nhưng bạn có thể cảm nhận được niềm tin mà một người dành cho bạn vào khi bạn gặp khó khăn và khủng hoảng nhất. Người ta quyết định bên cạnh bạn vì họ tin rằng bạn sẽ vượt qua được tất cả mọi thử thách kia. Không có bất cứ điều gì có thể làm bạn nản lòng, nhục chí. Người ta vẫn bên cạnh bạn, đối xử tốt với bạn, vì bạn chính là bạn, con người thật sự của bạn, tính cách thật sự của bạn, chứ không phải vì bạn là người đã có tất cả mọi thứ trong tay, giàu có, quyền lực và họ có thể trông cậy hay dựa dẫm được ở bạn. Họ là những người hơn ai hết hiểu được những khó khăn mà bạn đang nếm trải. Đời chông chênh, tình người mấy ai dễ dàng tìm được tri kỷ thật sự. Bạn bè, anh em bình thường sẽ bên cạnh ta rất nhiều, vui vẻ tìm đến với nhau, có tiền cùng nhau trải nghiệm du lịch, mua sắm đắt tiền, cuộc sống vui vẻ sung túc, ai mà chẳng ham. Lúc khó khăn,
là thời điểm đánh giá được sự kiên nhẫn, thật lòng của những người xung quanh đối với bản thân mình. Thực tế khi tiền bạc mất đi, công việc mất đi, mất hết tất cả rồi, liệu có còn đủ sức để giữ lại mọi người bên cạnh mình mà không chi ly tính toán hay không? Người rời bỏ chúng ta chắc cũng không ít. Người ngoảnh mặt làm ngơ xem chúng ta xa lạ, vô hình cũng sẽ có. Nhưng quan trọng nhất vẫn là lòng dạ con người. Nhìn thấy được nó, hiểu được nó mới làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn để vượt qua tất cả, mạnh mẽ để yêu thương hơn những người còn ở bên cạnh chúng ta. Sống vì người ở lại, buông bỏ vì những người rời xa ta. Biết ơn những người luôn đặt niềm tin ở mình đến tận phút giây cuối cùng. Nói câu từ chối đối với những ai không đặt niềm tin ở mình. Niềm tin là thứ tuy khó có được, nhưng chỉ cần người khác muốn thật lòng với bạn thì họ sẽ không ngần ngại cho bạn niềm tin của họ. Sống tốt lên, đừng sợ khó khăn, vì ít nhất cũng sẽ có một người tin tưởng bạn. Sống tốt lên vì chúng ta, vì tất cả những ai dành niềm tin quý giá của họ cho chúng ta. Nếu chúng ta gục ngã, chẳng khác nào chúng ta đã mang lại cho họ một nỗi thất vọng rất lớn. Và sự thất vọng sẽ làm con người ta đau lòng. Thế nên dù có chuyện gì thì cũng nên sống tốt, sống thật tốt nhé. Vì sao con trai mềm yếu lại có thể tạo ra trân châu? Khi một hạt cát lọt vào trong con trai, dù cảm thấy rất khó chịu, nhưng nó không thể đẩy hạt cát ra ngoài. Đối diện với nỗi đau ấy, con trai không một lời oán trách, mà chỉ dùng dinh dưỡng trong cơ thể bao bọc lấy hạt cát, từng lớp một. Dần dần, từ chỗ là một nỗi đau xót, hạt cát ấy trở thành một viên minh châu mỹ lệ. Và vì sao ngựa hoang mạnh mẽ lại bị khuất phục bởi con dơi bé nhỏ? Khi bị dơi hút máu, ngựa hoang cảm thấy rất khó chịu, nhưng không thể đuổi dơi đi. Ngựa hoang giận dữ chạy nhảy cuồng loạn đến mức kiệt sức chết. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng lượng máu bị dơi hút không đủ khiến ngựa chết. Nó chết là do quá phẫn nộ và chạy một cách điên cuồng. Cuộc sống luôn chứa đầy ẩn số. Thông thường, những chuyện không như ý ta lại thường chiếm tới 7-8 phần. Khi gặp chuyện không như ý, nên chăng ta hãy nghĩ về chuyện trai ngọc và ngựa hoang. Thái độ sống và cái nhìn minh triết về hoàn cảnh giúp con người xoay chuyển và tháo gỡ được mọi vấn đề. Sự trưởng thành tâm thức của một con người được đánh giá qua cách người đó đối diện và giải quyết những vấn đề gặp phải trong đời sống. Không thể xin 4 mùa, đất trời ngưng lặng gió, mong mình nhẫn nhục có, chịu gió đời an nhiên. Không thể xin bình yên giữa dòng đời sao động, chính mình không cuồng vọng, trên sóng ngồi nhẹ tên. Không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận,
mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Lý tưởng đôi lúc giống như một ngọn đèn, thắp lên rồi vụt tắt. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Cô đơn chính là một vì sao, sau khi lấp lánh rồi cũng vụt tắt. Lẻ loi tựa như một vầng trăng, mọc lên rồi lại lặn. Cái tuổi 100 năm cũng như giấc mộng, mệt mỏi vất vả 100 năm, rồi cũng đến lúc phải ngủ quên thôi. Ngày về khép lại nhân gian, chỉ còn phước nghiệp cưu mang bên đời. Này danh, này lợi, này tình, chợt thành bọt nước bồng bềnh trôi xa. Một khi hơi thở nhạt nhòa, còn chăng để lại ấy là tình thương. Một viện bảo tàng được lát đá cẩm thạch rất tinh tế, và ngay chính giữa sảnh ngự một bức tượng cẩm thạch khổng lồ. Du khách từ khắp nơi trên thế giới đến đây đều trầm trồ trước bức tượng cẩm thạch lộng lẫy này. Đêm nọ, đá cẩm thạch nói với tượng cẩm thạch. Đá nói thế này: này tượng, như thế là không công bằng đâu nha. Thật là bất công. Tại sao mọi người tới đây đều dẫm lên tôi, trong khi họ ngước mắt ngưỡng mộ cậu? Đá thân mến, cậu có nhớ rằng chúng ta đều sinh ra từ một mỏ đá không? Đúng vậy. Chính điều đó lại càng làm tớ thấy bất công hơn. Chúng ta sinh ra từ một mỏ, nhưng lại được đối xử khác nhau. Ôi, thật bất công làm sao. Rồi cậu có còn nhớ ngày mà nhà điêu khắc đẽo cậu, nhưng cậu từ chối không để các dụng cụ đó đẽo gọt lên mình không? Đúng thế, tớ vẫn nhớ. Tớ ghét gã đó. Làm sao mà cứ đem các dụng cụ đẽo lên mình tớ được? Chúng làm tớ khó chịu. Phải, ông ta không thể làm gì với cậu được khi cậu từ chối hợp tác. Vậy thì sao? Rồi thì ông ấy quyết định từ bỏ cậu và bắt đầu làm việc trên mình tớ. Tớ hiểu ngay rằng mình sẽ khác biệt sau những nỗ lực của ông ấy. Tớ không từ chối các dụng cụ, các sự đau đớn, các sự đẽo gọt. Thay vào đó, tớ chịu đựng đau đớn khi những dụng cụ đó gọt giũa vào thân mình. Cậu thân mến, đó là cái giá của mọi thứ trong cuộc sống này. Vì cậu quyết định bỏ cuộc giữa chừng, cậu không thể oán trách vì sao hôm nay người ta lại dẫm lên cậu. Bạn càng gặp nhiều khó khăn trong đời, bạn càng được trui rèn và tích lũy được những bài học cho tương lai. Đừng nản lòng trước khó khăn và thất bại. Bạn không thể thay đổi quá khứ. Quá khứ có thể tốt, nhưng hiện tại lại tốt hơn, và tương lai sẽ là tốt nhất. Tổn thương vì một ai đó cũng có nghĩa là chấp nhận cho những sai lầm của họ dày xéo lên sự tĩnh lặng và bình an của tâm mình. Khi chọn thương một người xa lạ, chính mình đã mở cánh cửa cuộc đời cho họ bước vào, thì cũng hãy dũng cảm đứng lên mà mời họ ra khỏi tâm trí mình khi có quá nhiều thương tích, khổ đau. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương, và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khổ đau chẳng ai muốn có,
nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực. Bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đổi. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách, nhưng sau này khi đi qua quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng em cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi em. Hãy kể ra xem, đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kìm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu, hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua.
Người thế gian ôm trong mình căn bệnh si tình dại khờ đến tội nghiệp, gom góp tất cả sự cô đơn sầu muộn, gặm nhấm quá khứ cùng những ký ức nhạt nhòa, đem nấu làm thành từng bữa tháng năm. Cũng vì người tự thấy mình có sự chia riêng, ta, người, tha, kỷ, chẳng ngộ tánh nhất thể đồng quy, nên vẫn khiến tâm tư còn lang thang cô độc. Người trong thiên hạ thường nói với nhau về cái thú đau thương ngày cũ, vẽ suy tư bằng màu khổ lụy hồng trần, khắc sâu vào tâm khảm bởi những nỗi nhớ thương, rồi bi lụy tháng ngày bất định. Đừng dày vò bản thân, cũng đừng vui trong thụ hưởng. Cảm giác đau thương sẽ bạc đãi, giam hãm thân tâm trong sự hối tiếc của chia lìa. Cũng đừng biến mình thành những kẻ đơn độc giữa chốn phồn hoa, lạc lối giữa hai bến bờ mộng thực. Người có chịu buông bỏ những dòng hoài niệm, làm rỗng rang cho nhà kiếp bất tận luân hồi không? Mấy ai chịu quay về sống với cái điềm nhiên, lòng không lao xao, ý thường vắng lặng, một cánh hoa đào nhẹ rơi trên đất, đại địa thênh thang, hà cớ sợ không chốn nương về. Dù có được may mắn ngự trên cánh sen vàng, nếu tâm không chân, ý không thuần, lòng vẫn gợn nhiều bi lụy. Nước mắt nhân gian không chỉ rơi giữa cảnh đời thế tục, nơi cửa thiền một chút mong cầu cũng làm rơi rụng nỗi ưu tư. Thù thắng thay được khoác chiếc y vàng, đầu phủi sạch những cấu trần ái ố. Người biết thế, lòng hãy dành trân quý, hiện tại này vụt mất sẽ chẳng thể tìm lại thiên thu. Trên cánh sen vàng ai biết được, mở đôi mắt thương nhìn đời, người bỗng thấy trời xanh. Trong cuộc đời, chúng ta sẽ không tránh khỏi rất nhiều lần thất bại, vấp ngã trong cuộc sống. Dù ít hay nhiều thì đó cũng chính là cơ hội để bản thân chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn. Suy nghĩ tích cực thì đó chính là cơ hội. Bi quan thì cho rằng đó chính là điều kinh khủng. Chúng ta không thể vượt qua được những điều ấy. Không phải ai cũng đủ mạnh mẽ, đủ sự tỉnh táo để chấp nhận rằng có thất bại, có vấp ngã thì mới trưởng thành và cứng cáp hơn. Nếu một ngày nào đó cuộc sống này của chúng ta, từ tình yêu cho đến công việc, gia đình đều bên bờ vực thẳm, không có hướng đi nào khác, thì cũng đừng vội bỏ cuộc, nản chí hay sợ hãi. Sự sợ hãi sẽ chỉ khiến cho chúng ta mất thêm phương hướng. Nó là con đường ngắn nhất để cuộc đời chúng ta có một dấu chấm thật nhanh chóng. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không cố gắng hết sức mình. Không cố gắng hết sức mình để yêu thương một người, tình yêu của mình không đủ sức để có thể giữ chân người đó bên cạnh mình dài lâu hơn. Người đó ra đi, chúng ta nhận hết về mình mọi lỗi lầm, mọi thứ xấu xa, mặc dù chúng ta không phải là kẻ làm cho người khác đau lòng và rời bỏ chúng ta. Không cố gắng hết sức mình để đối xử tốt hơn với tất cả những người xung quanh. Chúng ta loay hoay tìm cách để tất cả mọi người hiểu hết sự tình. Kể cả những người không tốt với chúng ta vẫn mong người ta có thể hiểu được mình nhiều hơn, thay vì cứ ghét bỏ mình. Chúng ta cứ nhận tiếng xấu về mình, trong khi thực tế bản thân không hề như vậy. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không nỗ lực để có được một công việc phù hợp với chính mình. Mỗi chúng ta, ai rồi cũng cần có cho mình một công việc phù hợp. Nhưng thế nào mới là phù hợp? Phù hợp là khi chúng ta được làm những gì mà chúng ta thích thú, hay phù hợp vì công việc mang lại cho chúng ta một mức thu nhập ổn định. Không phải ai cũng có thể có được cho mình một công việc phù hợp ngay từ lần đầu tiên. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không đối xử chân thành hết sức với mọi người xung quanh để trở thành một người tốt trong mắt người khác. Nếu được cho tôi lựa chọn, tôi vẫn muốn mình được là một người có khuyết điểm, không nhất thiết phải hoàn hảo. Chúng ta sinh ra không phải để làm hài lòng tất cả những người xung quanh mình, tất cả các mối quan hệ xung quanh mình. Việc làm hài lòng tất cả mọi thứ để mọi chuyện trở nên tốt đẹp liệu có xứng đáng không?
hay chúng ta đang sống theo những thói quen, sở thích của người khác? Sống là phải sống cuộc đời của chính mình, cá tính thật của chính mình. Chúng ta đang bỏ phí sức lực, thời gian và tình cảm của mình để nuông chiều những sở thích của họ một cách rất hồ đồ. Sự thật vẫn luôn là sự thật. Nếu hạ thấp bản thân, nuông chiều cảm xúc của người khác là cái giá bạn phải trả để trở nên tốt đẹp hơn, thì có nên? Cảm ơn thời gian giúp tôi nhìn rõ khuôn mặt mỗi người bên cạnh. Ai chân thành thật lòng, ai phỉnh lừa giễu cợt. Cảm ơn thời gian giúp tôi cảm nhận được những điều quan trọng. Cao sang giàu có rồi cũng trở về không. Lợi danh quyền thế vốn là giấc mộng ngắn. Chỉ có tình nghĩa và sức khỏe mới cần được trân trọng giữ gìn. Cảm ơn thời gian giúp tôi có những trải nghiệm quý giá, kinh qua nhiều câu chuyện tình đời, xem nhẹ nhiều vết thương thống thiết, để hôm nay có thể dùng trái tim đơn giản thực tập nếp sống biết ơn và tinh thần biết đủ. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều điều trong giao tế. Khi qua lại với người cần thận trọng lời nói, lỡ phát sinh hiểu lầm nên bình tĩnh giải quyết. Đối với người giả dối, dù nhìn thấu cũng không nên nói tận. Gặp phải kẻ toan tính, dù biết rõ cũng không cần rêu rao. Rồi cũng có ngày thời gian đưa tất cả ra ánh sáng. Những nhân duyên đã gây tạo chắc chắn sẽ nhận được những hồi đáp tương xứng. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều thứ, không để những người và việc không đáng khiến mình hao tổn tâm trí, lãng phí thời gian và sức lực. Những gì thuộc về bạn có chạy cũng không thoát, bằng như đã không phải, dù có dành cả đời cũng không thể có được. Cảm ơn thời gian giúp tôi gặp được nhiều người, học được nhiều thứ, thọ hưởng sự ấm áp và cảm động, để bản thân trưởng thành và tiến bộ. Mạng sống ngắn ngủi, đời người vô thường. Hãy xem mỗi ngày đều là ngày cuối cùng được sống, để trân quý những việc cần nên làm, dành thời gian cho những người mình thương quý nhất. Bao nhiêu mưa đổ bên trời, để hồn sa mạc xanh ngời cỏ cây. Bao nhiêu là những áng mây, cho đời bóng mát giữa ngày hạ sang. Bao nhiêu là giọt nắng vàng, thắp cho màu mắt đã tàn nỗi vui. Bao nhiêu tiếng nấc ngậm ngùi, để ta khôn lớn hiểu đời biển dâu. Bao nhiêu là những đêm thâu, để người quên một mối sầu tơ vương. Bao lâu sống biết yêu thương, để bù lấp nỗi vô thường bỗng nhiên. Bao nhiêu câu nói lời khuyên, để môi nở nụ cười hiền thứ tha. Bao nhiêu ngày tháng cách xa, để mình trân trọng món quà hôm nay. Bao nhiêu chua xót đổi thay, để lòng vẫn cứ đong đầy yêu thương. Bao nhiêu sớm nắng chiều sương, theo đời cơm áo mà thương mẹ già. Bao nhiêu là bóng chiều tà, để ân cần một tách trà hiếu nhi. Bao nhiêu ngày tháng qua đi, mở lòng hay khép bờ mi hững hờ. Bao nhiêu câu hỏi xa mờ, đều trông chờ tại bến bờ từ tâm. Như một chiếc lắc đồng hồ, cuối cùng rồi cũng trở về với trạng thái tĩnh lặng. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm bồn ba lưu lạc,
cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn ôm một tâm niệm thương người, chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lành. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác. Vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn. Lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào. Mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngụp lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Cuộc đời một con người như một đồ thị hàm số, tung hoành lên xuống theo các ẩn số cao thấp ngắn dài. Giao điểm nông cạn hay thâm sâu thì cuối cùng cũng đi ngược trở về gốc chân không ban đầu của thực tánh. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau và đứng lên chắp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi. 3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành. Giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Mọi sự rồi lại qua, ta rồi sẽ yên bình trở lại. Không sao đâu, em rồi sẽ ổn thôi mà. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là nếu giữ quá nhiều ký ức khổ đau và nhớ những sai lầm thuộc về quá khứ. Ai đi ngang qua cõi sinh tử này cũng chất lên mình bao buồn thương khổ hận. Nếu cõi nhân sinh không hỉ nộ ái ố ưu sầu thì hẳn ta bà đã hóa thành đất thiện cõi tình. Ngẩng đầu nhìn xuân thu, thời gian đã trôi đi biền biệt. Người cũ ngày xưa cũng mấy bận cách biệt tương phùng. Vừa mới gặp nhau, chớp mắt một cái đã thành người cũ. Gió lay hoa rụng, chẳng thể hạn định sớm chiều. Lòng người đổi thay, cớ gì lòng sinh sầu muộn. Người ta hay ví nhân sinh như một tách trà, đậm nhạt tùy duyên đối đãi. Trà xanh nước tĩnh, tâm lặng mới thấy được lý thiện. Lá trà qua bao cơn nắng trận mưa, hấp thụ linh khí linh thiêng của trời đất mà kết thành tinh chất. Chịu sự đau đớn khổ cực từ cắt xẻ rang xay, nhào nặn mới nên hình. Nằm trong bình lại chịu sự nung nấu của nước nóng để rũ hết mọi tinh chất vẹn nguyên vốn đã từng vay mượn từ núi cao rừng thẳm. Dòng nước xanh biếc cuối cùng trong vắt thấu tận đáy ly. Hương trà ngát hương bốc lên cúng dường 3000 thế giới. Vị trà đậm đặc tinh khôi tiếp tục luân chuyển đi vào huyết quản, đánh thức chân tâm tinh anh, tỉnh thức nhiệm màu. Cái hay của lá trà là cho đi và không lưu giữ. Cho đi hương vị tỉnh thức sự đời, không lưu giữ lại những ký ức kiếp người dù tươi đẹp hay nhiều buồn tuổi. Cả một vòng đời mộc mạc giản đơn, hương thơm bay cao, còn xác thân khi hết duyên bỏ lại đời chẳng vướng bận. Trà đã cũ, ký ức cũng nhạt nhòa,
Cái gì cần buông xuống thì nên buông xuống. Nhớ nhiều chấp nhiều chỉ làm chướng ngại cho hạnh phúc khởi sinh. Thế nên dần dàng mới truyền nhau về bát canh mạnh bà, về một thứ vong tình tửu. Uống cạn một vốc tửu vong tình, nhân gian có thể rũ bỏ hết mọi ký ức khổ đau, mà sống một đời tái sinh trong thanh thản. Trà không thể làm người ta quên đi quá khứ, nhưng lại giúp ta thức tỉnh hiện thực sống động đời mình. Sống tỉnh thức với khổ đau, âu cũng là một loại hưởng thụ cao xa trong nhà Phật. Ta không cần vong tình tửu để tìm quên. Cái ta cần là sự thức tỉnh như vị của thiền trà mang lại. Thiền ngữ có câu: thủy cấp bất nguyệt lưu. Ánh trăng sáng tỏa in bóng xuống dòng sông. Dòng nước dù có cuồn cuộn chảy trôi, nhưng cũng không thể làm trôi bóng trăng đi được. Tìm ánh trăng của đời mình, luyến tiếc gì những thứ của ngày xưa. Người đã cũ không thể lưu giữ, trà đã cũ chẳng thể đậm thêm. Ký ức buồn đau rồi cũng chỉ là ký ức. Bên cửa thiền, hoa rơi hòa vào ánh trăng vàng óng ánh. Bây giờ và nơi đây, người cũ, trà cũ, ký ức cùng nhạt nhòa. Mỗi ngày ta nên học cách quên đi những chuyện làm mình không vui, học cách rời xa những rủ rê làm cho mình trở nên hèn mọn. Ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng tâm. Thất bại nhiều mới biết sự đáng quý của kinh nghiệm. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của bao dung. Trái tai gai mắt nhiều mới biết sự đáng quý của lòng độ lượng. Gặp gỡ nhiều hạng người mới biết sự đáng quý của tình bạn. Va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung. Dối gian nhiều mới biết sự đáng quý của chân thành. Danh lợi nhiều mới biết sự đáng quý của xem nhẹ. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh. Ràng buộc nhiều mới biết sự đáng quý của tự do. Khổ đau nhiều mới biết sự đáng quý của an vui giải thoát. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì mọi thứ vẫn là có thể. Kiếp người có bao lâu, ta hãy tạ ơn vì mình đang được sống, đang được cảm nhận những hoa thơm trái ngọt của cuộc đời này. Đau thương mới gọi là tình, khổ ưu mới gọi nhân sinh kiếp người. Đổi thay mới gọi cuộc đời, khóc cười mới gọi luân hồi nhục vinh. Thăng trầm mới gọi điêu linh, mệt nhoài mới gọi ba sinh nổi chìm. Tự tri mới gọi biết mình, vong nguyên mới gọi hữu tình đắm say. Trót màn lấy mảnh hình hài, đời là rứa đó đắng cay làm gì. Buồn nhiều sự chẳng khác chi, lo nhiều đánh mất lưu ly hiền tiền. Đảo điên mới gọi là tiền, mê lầm mới gọi trung chuyên cõi tình. Chỉ vì là phận chúng sinh, còn ôm giấc mộng vô minh ngủ dài. Nhọc nhằn mới gọi trần ai, thú đau thương hẹn lai rai với sầu.
Không ưng phủi áo qua cầu, chưa cam thì khổ chớ hầu bỏ tha. Hiểu chăng đây cõi ta bà, khổ đau hạnh phúc vốn là bạn thân. Ngày nào về lại nguồn chân, mới mong giả biệt gian truân cuộc đời. Thì thôi chấp nhận mỉm cười, bao dung tâm lượng cho đời rộng thêm. Ngồi yên giữa cuộc lên đên, biết đâu vượt thoát hai bên vui buồn. Để lòng ngát một làn hương, từ miền cố quận chân thường thoảng qua. Không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Mọi thứ đến với mỗi người đều có ý nghĩa riêng, đều là món quà cho sự trưởng thành và hoàn thiện. Thế nên hãy đón nhận tất cả với lòng biết ơn và trân trọng. Và rồi hãy sử dụng sức mạnh chuyển hóa bản thân để nghiền nát toàn bộ rác rưởi, trở thành dưỡng chất nuôi cây, để cây ra hoa thơm trái ngọt. Sau đó bạn hãy tự mình nếm lấy vị ngọt của niềm hạnh phúc vui sướng rộn ràng trong lòng. Thiên tai địch họa mang đến cho ta những nỗi sợ hãi, mất mát và khổ đau, nhưng cũng để lại cho ta những khoảng không thênh thang tự do dài vô tận. Người có thể mang đến những hạnh phúc ái ân, nhưng cũng để lại những vết thương đầy đoạn trường nghiệt ngã. Nếu đã trót mưu cầu hạnh phúc thì cũng phải can đảm đón nhận những vết cấu cào của biển khổ nhân gian. Chỉ muốn hưởng trái ngọt hoa thơm thì những đắng cay khổ sầu ai sẽ thay ta nhận lãnh đây? Lòng chỉ muốn đơn thuần hạnh phúc, nhưng tâm lại chối bỏ khổ đau. Thế chẳng phải mình đã quá tham lam vị kỷ sao? Một khi chấp nhận bước vào cuộc chơi thì cũng hãy hiên ngang mà đối đầu với thử thách. Chấp nhận trôi nổi giữa chốn hồng trần thì cũng bản lĩnh mà dẫm đạp lên những chướng ngại chông gai. Đời không cho ai cái gì tốt đẹp, vui vậy mà không để lại những tuổi hờn, đau đớn. Muốn gót chân không lấm lem bùn đất thì đừng cố chấp si mê mà bước vào vũng đời lầy lội tối tăm. Thích cảnh thanh tịnh an nhàn thì tâm đừng chạy theo thị phi nơi trần cảnh. Qua một đêm dài lạnh giá, ngày mới nắng lên lại tươi đẹp rạng ngời. Người càng kinh qua nhiều khổ lụy trần lao, trái tim từ quan bao dung ngày càng thêm rộng lớn. Cổ kinh Đức Thế Tôn diễn bày về cực lạc, nơi được cho là không khổ toàn vui, hạnh phúc an lành theo thời gian tĩnh tại. Người nghe kinh lại mang ra so đo với thế giới khổ lụy chốn hồng trần, nhưng có lẽ đã quên rằng cõi giới bên kia là cõi giới của tâm thức vô tánh vô tác, không mong cầu, không đến cũng chẳng đi, thuần thiện oai nghi và tràn đầy chánh niệm. Cư dân bên đó có chạy theo ái dục hồng trần, tâm họ có ác ý cố tình ganh đua gây nhiều phiền lụy không? Người ta không có khổ đâu, vì tâm họ lúc nào cũng tràn ngập yêu thương chói sáng, không tham đắm giận hờn, lung lạc si mê. Men theo lời kinh để thử xem một ngày chúng sanh bên Tây Phương sống phúc lạc như thế nào, tự khắc chúng ta sẽ nhận chân đâu là ngọn nguồn của hạnh phúc. Sáng hứng hoa đi khắp mười phương dân cúng Phật, trưa về thọ thực thiền hành trong chánh niệm từ bi.
chiều nghe thuyết giảng diệu pháp học kinh, tối đến lại chuyên cần nhiếp phục tâm mình vào định. Cả ngày sống trong giới định tuệ như thế, làm sao khổ đau có thể chen vào? Trong khi chúng sanh cõi ta bà, lòng chất nặng ưu tư, tâm không rong ruổi về tương lai, thì lại trôi dạt về những tiếc thương sầu đau của quá khứ. Tim người chật hẹp, thiếu sự hiểu biết bao dung, hành động khẩu ý thân tuôn trào trong dục vọng, tam độc dẫy đầy, lửa tình rực cháy, tự mình thiêu đốt, tự mình hủy hoại thân tâm. Lòng chưa nghĩ tưởng xả buông, lấy gì làm căn cơ để khép mình vào định tuệ. Cái gì cũng muốn có, nhưng duy nhất khổ đau thì lại tránh né, chẳng muốn đến với mình. Đạo lý này lấy đâu ra để thỏa mãn lòng người tham lam lạ lùng quái đản đây? Muốn hết khổ đau thì lòng đừng ôm quá nhiều mộng tưởng. Muốn giải thoát khỏi luân hồi thì lòng đừng chất chứa tham ái thiên thu. Thương nhưng không nắm không tìm, khổ nhưng không đè nén, không tìm cầu hay trốn chạy. Người làm khổ ta khó tha thứ được thì cũng phải cố tha thứ bao dung. Đối với chấp giữ trong cuộc đời, dầu khó buông được nhưng cũng phải buông tay mạnh mẽ. Dừng lại mọi sự mong cầu, đó chính là đạo đức. Mọi sự đến đi trong đời cơ hồ như mây bay trên núi, nước chảy bên đồi, lên xuống gập ghềnh, cuối cùng cũng xuôi về biển lớn. Nơi tâm thức này đã có sẵn đầy đủ trí tuệ từ bi. Hạnh phúc và tình thương vốn dĩ chưa bao giờ vắng